Chào mừng mọi người đến với bài phân tích chuyên sâu của chúng ta ngày hôm nay. Trực tiếp và thẳng thắn nhé. Hình ảnh những khu vườn được bón ròng rã các loại phân NPK đắt tiền nhưng cây vẫn còi cọc, lá thì vàng vọt, gân lá xanh nhưng phiến lá lại nhạt màu, đọt non ra yếu ớt, hoa rụng lả tả và trái không thể lớn nổi. Có lẽ là một nỗi đau quá quen thuộc trong canh tác nông nghiệp. Hầu hết mọi người khi thấy cảnh tượng này sẽ bối rối và làm gì? Đúng rồi, vội vã bón thêm đạm, đổ thêm lân. Nhưng hệ lụy là gì? Đất bị ngộ độc muối nặng nề hơn, trong khi cây thì vẫn kiệt quệ. Chúng ta thường nghĩ rằng cây đang bị đói dinh dưỡng, nhưng thực chất là cây đang bị nghẹt thở sinh lý. Chúng bị nghẹt thở vì thiếu một chất dẫn đường vô hình vô cùng quan trọng, magie. Hôm nay, chúng ta sẽ bóc trần khoa học đỉnh cao của việc giải phóng toàn bộ năng lượng từ những bao phần NPK mà mọi người bón xuống, giúp lá xanh dày, rễ bùng nổ lông hút chỉ sau vài ngày. Và bí mật hóa sinh đó đến từ một hợp chất cực kỳ rẻ tiền, quen thuộc, muối Epsom. Chúng ta sẽ đi sâu phân tích cơ chế magie làm nhân của diệp lục tố, vai trò xe tải vận chuyển lân của muối Epsom, đồng thời cảnh báo phản ứng kết tủa thạch cao và đưa ra công thức pha trộn thực chiến. Hãy cùng bắt đầu nào. Thử nhìn vào hình ảnh này xem, tại sao cây trồng vẫn còi cọc, bất chấp chúng ta đã đầu tư không tiếc tay cho NPK? Câu trả lời không nằm ở việc phân bón kém chất lượng hay chúng ta bón chưa đủ lượng. Mọi người biết không, sự tương tác sinh lý học giữa các nguyên tố trong đất và rễ cây phức tạp hơn việc chỉ đơn thuần đổ thức ăn vào đất rất nhiều. Cây trồng của chúng ta đang đứng giữa một bàn tiệc thịnh soạn gồm đạm, lân, kali, nhưng miệng của chúng lại bị khóa chặt, chúng hoàn toàn bất lực trong việc hấp thu thức ăn. Đây chính là hiện tượng khóa cứng sinh lý. Nếu chúng ta không hiểu được nguyên lý đằng sau cánh cửa đóng kín này, thì dù có đổ thêm hàng chục bao phân nữa, mọi thứ cũng chỉ là muối bỏ bể, thậm chí còn giết chết hệ vi sinh vật đất. Ok, để gỡ rối vấn đề này, chúng ta sẽ đi qua một lộ trình rất rõ ràng. Một là nỗi oan của phân NPK, hai là bản chất thực sự của muối Epsom, 3 là phép màu kích hoạt diệp lục ở cấp độ tế bào, 4 là động lực giải phóng lân, 5 là đối kháng cation và kết tủa, và cuối cùng là công thức phối trộn chuẩn xác. Bây giờ chúng ta sẽ thu hẹp góc nhìn từ quy mô toàn trang trại, đi sâu xuống dưới những gốc cây để giải oan cho NPK trong phần đầu tiên này. Mọi người có bao giờ tự hỏi, nếu đất xét nghiệm ra vẫn thừa lân, thừa đạm mà cây vẫn suy dinh dưỡng thì vấn đề nằm ở đâu chưa? Thực ra, NPK đang mang một nỗi oan rất lớn. Tình trạng thật sự ở đây là nghẹt thở sinh lý. Hãy tưởng tượng màng tế bào rễ cây như những trạm kiểm soát an ninh cực kỳ khắt khe. Phân bón NPK xếp hàng dài ngoài cổng, nhưng chúng lại không có thẻ thông hành. Và chiếc thẻ thông hành vô hình hay chiếc xe tải chuyên dụng để chở những chất này qua màng tế bào chính là magie. Nitơ và phosphor không thể tự mình vượt qua màng sinh chất của rễ với số lượng đủ lớn nếu thiếu đi sự kích hoạt năng lượng và các enzyme đặc hiệu mà magie mang lại. Cây không đói NPK, nó chỉ đang bị trói buộc sinh lý mà thôi. Vậy thì giải pháp là gì? Hãy chuyển sang phần thứ hai để làm rõ bản chất của một thứ gọi là muối Epsom. Nhắc đến chữ muối trong nông nghiệp, ắt hẳn nhiều người sẽ giật mình e ngại. Cứ nghĩ đến muối là nghĩ đến sự khô cằn, cháy rễ và chết chóc. Nhưng khoan đã, chúng ta cần phân biệt rạch ròi. Muối ăn thông thường là natri clorua, chứa các ion natri và clo cực kỳ độc hại, phá vỡ áp suất thẩm thấu và hủy hoại tế bào rễ. Tuyệt đối không dùng thứ này cho cây. Ngược lại, muối Epsom thực chất là magie sulfat ngậm 7 phân tử nước, với công thức hóa học là MgSO4.7H2O. Nó hoàn toàn không có lấy một chút natri hay clo nào. Sự hoàn hảo của hợp chất này nằm ở chỗ, nó cung cấp khoảng 9,8% ion magie và 12,9% lưu huỳnh ở dạng ion sulfat. Và điều tuyệt vời nhất, nó hòa tan 100% trong nước. Ngay khi được pha loãng và tưới xuống, bộ rễ có thể bú lấy các ion Mg2+ và SO4 ngay tức thì mà không cần phải chờ đợi quá trình phân giải vi sinh chậm chạp trong đất. Nó cung cấp thức ăn ăn liền cho cây. Điều này dẫn đến một khái niệm cực kỳ quan trọng trong nông học hiện đại, đói magie tiềm ẩn. Tại sao lại gọi là tiềm ẩn? Bởi vì những bài kiểm tra đất thông thường đôi khi đánh lừa chúng ta. Chắc chắn rồi, tổng lượng magie trong đất có thể cao, nhưng nó lại bị khóa chặt trong các cấu trúc tinh thể khoáng, hoặc bị rửa trôi tuột đi trong nền đất cát có dung tích hấp thu cation quá thấp. Cây thì không lấy được magie, nhà máy quang hợp thì đình trệ, trong khi các chỉ số NPK lại xanh dờn. Việc bổ sung muối Epsom trực tiếp phá vỡ tình trạng đói tiềm ẩn này bằng cách cung cấp thẳng nguồn magie sinh khả dụng, cứu đói ngay lập tức cho hệ thống quang hợp. Khi magie đã vào được trong cây, điều kỳ diệu gì sẽ xảy ra? Hãy phóng to hơn nữa vào cấp độ vi mô của tế bào thực vật trong phần 3, phép màu kích hoạt diệp lục. Và hình ảnh này minh họa cực kỳ xuất sắc một cơ chế sinh lý học cốt lõi, dòng chảy khối lượng hay còn gọi là mass flow.
Mọi người có thể thấy nước bốc hơi qua khí khổng trên bề mặt lá, tạo ra một lực kéo khổng lồ từ dưới lên. Dòng nước này di chuyển ào ạt qua mạch gỗ, cuốn theo các cation dương tự do như Mg2+, đi thẳng lên các bộ phận phía trên của cây. Chính vì muối Epsom hòa tan 100%, lượng Mg2+ tự do trong dung dịch đất là cực lớn, giúp quá trình mass flow này đưa magie xâm nhập sâu vào từng mô lá một cách dễ dàng nhất, chuẩn bị cho phản ứng sinh hóa vĩ đại nhất của tự nhiên. Khi đã vào đến lá non, vai trò thực sự của nó mới bùng nổ. Nguyên tử magie chính là trái tim, nằm ở vị trí trung tâm tuyệt đối của cấu trúc phân tử diệp lục. Nó chiếm khoảng 7% trọng lượng của chất diệp lục. Thiếu Mg2+, phân tử diệp lục lập tức vỡ vụn, quá trình quang hợp dừng lại, cây mất khả năng chuyển đổi năng lượng mặt trời thành năng lượng hóa học ATP. Triệu chứng rõ nhất chính là chứng vàng lá gân xanh trên lá già, vì cây phải vắt kiệt magie từ lá già để ưu tiên cho sự sống của đọt non. Nhưng chưa hết đâu, muối Epsom không chỉ có magie, nó còn chứa lưu huỳnh ở dạng sunfat, một vũ khí bí mật. Lưu huỳnh là chất xúc tác sinh hóa không thể thay thế cho quá trình đồng hóa nitơ. Nó là khối xây dựng lõi để tạo ra các axit amin chứa lưu huỳnh, vô cùng thiết yếu như cysteine và methionine. Nhờ hai axit amin này, quá trình tổng hợp protein mới được hoàn thiện, giúp cây hấp thu và sử dụng trọn vẹn lượng đạm mà chúng ta bón xuống. Vậy là lá đã xanh, thế còn rễ thì sao? Chúng ta sẽ bước sang phần 4 để xem magie giải phóng phosphor trong đất như thế nào. Điểm thực sự thú vị và mang tính đột phá trên bảng dữ liệu này chính là sự chênh lệch khủng khiếp về ái lực liên kết sinh hóa. Trong mọi tế bào thực vật, ATP là phân tử mang năng lượng chủ đạo. Tuy nhiên, ATP không bao giờ tự hoạt động một mình. Nó bắt buộc phải liên kết với ion magie để tạo thành một phức hợp hoạt động có tên là MgATP. Nhìn vào những con số kia xem, hằng số liên kết của phức hợp MgATP lên tới 73 mmol/1, vượt trội hoàn toàn và đè bẹp mức 4 mmol/1 của MgADP. Điều này có nghĩa là gì về mặt nhiệt động học? Nó có nghĩa là tế bào sống luôn khao khát và ưu tiên giữ magie liên kết chặt chẽ với ATP. Lực liên kết khủng khiếp này tạo ra một nguồn năng lượng giải phóng khổng lồ, và nguồn năng lượng đó chính là động cơ duy nhất để vận hành các bộ phận cực kỳ quan trọng ở rễ. Và bộ phận quan trọng nhất được hưởng lợi từ năng lượng đó chính là máy bơm proton H+ATPa nằm trên màng tế bào rễ. Hoạt động nhờ nguồn năng lượng từ magie ATP, chiếc máy bao này liên tục đẩy các ion H+ ra ngoài môi trường đất. Khi H trọng bị đẩy ra, độ pH cục bộ ngay tại vùng rễ sẽ giảm xuống, tạo ra môi trường axit nhẹ. Sự axit hóa này là một phép màu sinh hóa. Nó đánh tan các hợp chất phosphor vốn đang kết tổ cứng ngắc trong đất, biến chúng thành dạng ion H2PO4- hòa tan mà cây có thể dễ dàng hút lấy. Nói một cách dễ hiểu, magie chính là chiếc xe tải bẻ khóa và chuyên chở lân vào rễ. Nếu thiếu magie, máy bơm tắt ngấm, pH không giảm và toàn bộ lượng phân lân đắt tiền dưới đất mãi mãi chỉ là những cục đá vô dụng. Hóa sinh thật kỳ diệu, nhưng nó cũng đầy cạm bẫy. Chúng ta cùng đi tới phần 5 để phân tích những nguy cơ về đối kháng và kết tủa mà người trồng phải đối mặt. Hệ sinh thái ion trong dung dịch đất là một chiến trường khốc liệt, và trên chiến trường đó, magie luôn ở phe yếu thế trước kali do hiện tượng đối kháng cation đồng phương. Cơ chế cụ thể như sau: magie chủ yếu xâm nhập vào rễ thông qua các kênh vận chuyển không đặc hiệu. Khổ nổi, kali cũng dùng chung con đường này, chưa kể nó còn có những kênh đặc hiệu riêng cực kỳ mạnh mẽ. Chuyện gì sẽ xảy ra khi chúng ta bón một lượng lớn phân NPK giàu kali? Các ion K+ sẽ ồ ạt chen lấn, lấp kín và chiếm lĩnh toàn bộ các kênh vận chuyển, làm rễ cây bị mù hoàn toàn, không thể nhận diện được magie nữa. Cây sẽ rơi vào trạng thái thiếu magie trầm trọng ngay cả khi đất vẫn còn. Thật bất công là điều ngược lại không hề xảy ra. Magie dồi dào cũng không thể ngăn cản rễ hút kali. Do đó, việc chủ động bổ sung muối Epsom cùng với NPK chính là chìa khóa để cân bằng lại tỷ lệ K/Mg, giúp rễ cây không bị ngộ độc cục bộ. Kế tiếp là một cảnh báo cực kỳ quan trọng, một cái bẫy hóa học mà vô số người đã mắc phải. Khi tự pha chế phân bón, tuyệt đối, nhắc lại là tuyệt đối, không bao giờ được trộn trực tiếp muối Epsom đậm đặc với canxi nitrat. Về mặt hóa học, các ion canxi tự do Ca2+ sẽ phản ứng ngay tấp lự với các ion sunfat SO4 2- để tạo ra canxi sunfat. Mọi người biết canxi sunfat là gì không? Nó chính là thạch cao. Vâng, thạch cao xây dựng đấy. Một lớp bùn đặc quánh màu trắng sẽ ngay lập tức kết tủa dưới đáy bùn. Phản ứng này không chỉ khóa cứng cả canxi lẫn lưu huỳnh, khiến cây không thể hấp thu, mà nó còn đóng cạnh làm tắc nghẽn nghiêm trọng toàn bộ hệ thống bét tuôn nhỏ giọt. Một sai lầm phải trả giá bằng rất nhiều tiền bạc và công sức. Để tránh những thảm họa hóa học đó, chúng ta sẽ đến với phần cuối cùng, công thức phối trộn chuẩn. Đưa lý thuyết sinh hóa phức tạp trở về thực tiễn khu vườn. Đây là quy trình từng bước vô cùng nghiêm ngặt. Bước 1.
hãy chuẩn bị lượng nước dồi dào và hòa tan hoàn toàn muối Epsom ở một thùng riêng biệt trước. Bước 2. Dung dịch muối Epsom đã pha loãng này phải là thành phần được đổ vào cuối cùng trong bể chứa chất dinh dưỡng chính sau khi các loại phân NPK đã hòa tan hoàn toàn. Bước 3. Khắc cốt ghi tâm không bao giờ được trộn khô muối Epsom với canxi nitrat. Trong các hệ thống canh tác chuyên nghiệp hoặc thủy canh, người ta luôn tuân thủ nguyên tắc bồn A, bồn B. Bồn A chứa canxi nitrat và các vi lượng, còn bồn B sẽ chứa magie sulfat và các cốt phosphate, phải cách ly chúng ở nồng độ cao. Điểm mấu chốt cuối cùng là nhận biết loại cây nào thực sự khác loại thần dược này. Sinh lý mỗi cây mỗi khác. Trong thực chiến, muối Epsom tạo ra sự khác biệt khổng lồ cho những loại cây ăn trái và hoa có nhu cầu magie cực cao, điển hình là cà chua, ớt và hoa hồng. Tỷ lệ pha an toàn chuẩn mực để tưới gốc thường dao động từ 1 đến 2 muỗng canh, tức là khoảng 14 đến 28 gram, hòa tan vào 1 gallon nước, tương đương khoảng 3,8 lít. Ngược lại, hãy cực kỳ thận trọng, tránh xa muối Epsom đối với các loại cây nhạy cảm với muối như phong lan, hoặc các loài ưa môi trường axit nghèo dinh dưỡng như Việt quất, và cả các loại cây mọng nước như xương rồng. Ở những loài này, lượng sunfat dư thừa sẽ phá tan áp suất thẩm thấu màng tế bào, gây bỏng rễ nghiêm trọng và cây có thể chết gục chỉ sau vài ngày. Chúng ta đã đi sâu tận cùng vào tế bào, từ cấu trúc của phân tử diệp lục cho đến các máy bơm proton vận chuyển lân. Và để khép lại, câu hỏi được đặt ra là triệu chứng của cây trồng đang thực sự muốn nói lên điều gì về môi trường vi sinh hóa của chúng trước khi chúng ta lại nhắm mắt với lấy một bao phần đa lượng NPK vô hồn khác. Mọi người ạ, thay vì bón phân theo thói quen hay cảm tính, chúng ta hãy bắt đầu tư duy như những nhà sinh lý học thực vật. Hãy quan sát tỉ mỉ sự đối kháng ion, hiểu rõ dòng chảy năng lượng trong tế bào. Khi nắm được bí mật của muối Epsom và magie, chúng ta không chỉ cứu sống cây trồng, tiết kiệm được hàng đống tiền phân bón, mà còn đánh thức được trọn vẹn tiềm năng di chuyển của cả khu vườn. Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích chuyên sâu này. Hẹn gặp lại trong những chủ đề khoa học thú vị tiếp theo.